Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh ngon từ bột mì. Đơn giản, nhanh gọn lẹ, bánh mì chảo, siêu mềm xốp, không có cần dùng đến lò nướng, với nhân mặn ở bên trong. Nhanh tiện mà ngon, ăn lại không có bị ngán. Một món ăn sáng tiện lợi cho cả gia đình. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Trước hết là mình dùng 300g bột mì ha, hay là bột mì đa dụng gì cũng được, là 2 chén ăn cơm á. Còn bên đây là 180ml nước lọc bình thường thôi. Còn thích cái vỏ bánh nó ngon đậm đà hơn thì các bạn thay bằng 180ml sữa tươi. Mình có tiếp là 4g men khô, loại men ngọt làm bánh mì, 2 muỗng canh lưng, đường cát, thêm chút xíu muối nữa cho vỏ bột bánh nó đậm đà. Mè đen có thì cho, không có thì bỏ qua. Rồi sẽ cho 2 muỗng canh đường vào trong thao để bắt đầu mình đi trộn bột nha. Mình có tiếp là 4g men. Các bạn sẽ cho 180ml nước vô luôn. Trộn đều tất cả lên cái. Cho men và đường nó hòa tan với nhau. Nếu cái bước này mà các bạn không có biết là men còn hoạt động hay không thì cứ trộn xong rồi cái đậy kính chờ 10 phút. Nó nổi bọt cua lên trên bề mặt hết là men còn hoạt động. Còn men mình là men mới nên trộn xong thì mình cho 300g bột mì vô luôn. Cho muối vô sau cùng. Tiếp tục là mè đen nè. Cho cái vỏ bột nó hơi thơm thơm chút, còn không có thì bỏ qua. Trộn đều tất cả lên. Tỷ lệ nước vậy là mình dùng là nó vừa nha, nó không có bị quá ẩm ướt đâu. Thêm vào muỗng canh dầu ăn. Rồi các bạn dùng tay mình nhồi đều cho bột nó quyện tụ lại thành khối. Cái bước này thì giúp cho bánh của mình nó dai ngon hơn. Còn các bạn không nhồi bằng tay là không có được. Trộn nó không có đều đâu. Nhồi gặt bột lại vậy nè. Làm động tác này khoảng 3 phút nha, cho cái bề mặt bột nó láng mịn thì khối bột của mình ra bánh nó mới ngon. Xong rồi bây giờ đậy kính. Mình sẽ ủ bột từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ tùy theo thời tiết nóng hay là lạnh đó. Phần nhân bánh thì mình có một cây xúc xích tươi. Các bạn sẽ cắt nhỏ nhỏ ra. Nhưng bánh này thì tùy ý thích nha, thích cái nào thì mình cho cái đó thôi à. Cắt hạt lựu đều đều đi, mình cho vào nhân nó mới ngon. Xúc xích hay là lạp xưởng hay là chả lụa tùy ý à, mình cứ cắt thật đều. Phần nhân không có kén chọn đâu, có cái nào thì các bạn cứ thêm vô cái đó cho nó ngon. Cũng cắt nhỏ nhỏ ra một củ hành tím hoặc là hành tây trắng á, mình băm trở lại nha. Mình thêm vào trong tô 200g thịt nạc xay sẵn ra, hành tím băm cho hết vô. Xúc xích hồi nãy nè các bạn cũng cho vô luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ nêm vào đây chút đường, chút xíu hạt nêm cho gia vị nó vừa ăn vậy đó. Một ít tiêu xay nữa, chút xíu nước tương nữa ha cho nó thơm nhân. Nhưng trộn sống luôn, chút nữa mình cho vào mình làm bánh là nó chín nè, không có cần phải xào nha, tại vì xào nó sẽ bị rời phần nhân, nó không kết dính. Quay trở lại bột mình ủ 1,5 tiếng đồng hồ. Ủ đến khi nào mà các bạn thấy bột nó nở lên gấp đôi là được à. Tại vì thời tiết không có biết là nóng hay lạnh. Cho khối bột nó ra, mình nhồi sơ trở lại. Cho những cái bong bóng nhỏ bên trong nó bể đi rồi cái bột nó sẽ láng mịn. Mình sẽ chia nó ra nha. Các bạn thích cái bánh lớn hay nhỏ mà mình chia. Cái cục bột này thì mình chia khoảng 6 cái bánh đi. Vậy là nó vừa rồi đó. Cục nào lớn thì chia nó nhỏ ra một chút. Quét dầu ăn rồi cái mình dàn bột ra. Làm bước này sẽ giúp cho bánh của mình nó mềm. Chứ các bạn đừng có dùng bột khô. Mình dùng bột khô là bánh nó càng bị cứng, nó không có được xốp. Quét dầu nó trơn dễ làm lắm. Càng dàn nó càng mỏng mỏng nhiều thì tốt. Rồi bây giờ mình sẽ cho nhân vô. Nhân này mình cũng sẽ chia ra làm 6 phần luôn. Dàn mỏng ở bên trong cho nó đều vậy đó, rồi túm cái mép bột lại, bóp cho nó dính lại ha. Làm kiểu này thật là đơn giản luôn á. Còn các bạn thích làm hình tròn thì cứ cán cục bột cho nó tròn ra, rồi cái mình cho nhân mình gói thôi, đè nó xuống cho nó hơi dẹp dẹp ra để cho cái bánh ở bên trên nó láng. Vậy là rồi nè, mình làm theo cái kiểu hình dài.
Dàn dàn thật là mỏng bột thì bánh nó mới chín kỹ. Rồi các bạn cũng làm tương tự nha, mình dùng dầu ăn mình dàn ra. 6 cái bánh mình đã gói nhân xong rồi nè. Đè mỏng mỏng vậy một chút chứ các bạn đem đi rán là nó sẽ phình ra. Cho dầu vào trong chảo một ít thôi, đừng có nhiều quá. Mình sẽ làm nóng cái phần dầu này trước một cái. Khi dầu nóng thì mới thả bánh vô. Mình chiên rán ở mức lửa thấp nhỏ nha, để cho nhân nó chín, bánh nó nở từ từ. Khi nào mà bánh nó vàng thì mình mới trở bề, đừng có để lửa lớn nó chín áp thì nhân nó không chín kịp. Rồi bây giờ mình xem chừng nha, nếu mà thấy nó vàng thì mình trở bề. Đó, nhìn ngon quá nè. Thích vàng nhiều hơn thì các bạn chiên nhiều một chút, còn thích cái bánh mà nó trắng trắng vừa vừa thì vậy là được. Chiên hai mặt bánh cho nó vàng đều, nó sẽ thơm. Khi nào mà bánh nó vàng đều là nhân nó mới chín. Bánh vậy là ngon rồi nè. Hai cái viền bột các bạn thấy nó trắng nhưng mà nó trắng trong là bột nó mới chín kỹ nha. Ở bên dưới nó vàng vậy là nó vừa. Mình để lửa thấp đừng có để lửa cao quá. Rồi bây giờ sẽ gấp nó ra rồi cái mình dựng đứng cho nó ráo dầu. Bánh sau khi ráo dầu thì hãy cho nó qua cái dĩa ăn nó mới không ngán. 6 cái bánh đã hoàn thành, thơm phức luôn á. Ở bên ngoài là nó giòn giòn nha, bên trong là bánh xốp mềm, thơm ngon, có thêm nhân thịt xúc xích nên là bánh nó ngon, giống y như là các bạn ăn bánh pizza vậy đó. Bên ngoài viền này nó giòn nè, các bạn chiên càng vàng nhiều là cái viền nó càng giòn, hai bên bìa đó nó giòn nhiều, còn hơi ấm ấm. Bánh nguội nó cũng không có bị cứng đâu. Mình làm kiểu này là bánh siêu mềm xốp luôn. Vẽ ra cho các bạn xem ở bên trong nha. Lớp bột rất là mềm xốp, ẩm, không có bị cứng. Để qua ngày nó cũng không cứng thì bánh nó mới ngon. Chứ các bạn làm bột mà nó cứng quá, để qua ngày nó dễ bị khô bánh lắm. Cái này mình làm buổi tối, sáng ngày mai mình chỉ cần hâm nóng lại là ăn được rồi. Chiên xong vậy nè, các bạn cho vào cái lò nướng mình nướng sơ cho nó nóng lại cũng ngon. Còn nếu mà không thích chiên, các bạn quét sơn lớp dầu hai mặt bột rồi mình đi nướng nha, 180 độ trong vòng 20 cho đến 25 phút là bánh nó chín. Nhớ là phải mỏng mỏng, còn dày quá nó lâu chín thì thời gian nướng nó nhiều hơn. Ngon quá chừng. Đơn giản mà ngon. Bánh mì kẹp thịt làm bằng chảo, cho các bạn không có lò nướng cũng có thể làm tại nhà thưởng thức luôn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.